bình tĩnh, đừng ngại kêu. Bình tĩnh, đừng ngại kêu. Mẹ con lợn kia nó buồn ngủ. Xe cơ, biết bao nhiêu lần thì lái xe thì già xử lý ra cứng rồi, nhưng mà khách kêu vẫn là sợ. Thằng kia nó buồn ngủ, nó đâm vào giải phân cách, xong nó nhao ra. Em xử lý tình huống thì em không sợ, nhưng em sợ rất là khách cả đằng sau hết. Kia tí chết đây, nhưng mà mình cũng tí chết oan theo nó đấy.